Người chồng bí ẩn của nhà tiên tri mù Vanga và cái chết vì không nghe lời vợ. Những bí ẩn về cuộc đời của nhà tiên tri vĩ đại Vanga chưa bao giờ khiến người ta hết tò mò, và cuộc hôn nhân với người chồng bí ẩn của bà cũng nằm trong số đó. Bà Vanga sinh năm 1911, mất năm 1996, là người Bulgaria, là một trong những nhà tiên tri lừng danh nhất trên thế giới. Bà đã từng khiến cả thế giới rùng mình khi dự đoán gần như chính xác những sự kiện lớn của thế giới, như là vụ chìm tàu Kursk của Nga, vụ khủng bố tháp đôi 11 tháng 9 tại Mỹ, Tổng thống Nga Putin đắc cử, khủng hoảng di cư ở châu Âu, Brexit ở nước Anh, hay là sự trỗi dậy của phiến quân Hồi giáo IS. Và ngay cả khi đã qua đời, thì bà Vanga vẫn để lại rất nhiều dự đoán về tương lai của thế giới, khiến rất nhiều người lo lắng và tò mò. Và không chỉ gây chú ý với những lời tiên tri chuẩn xác, bà Vanga còn được biết đến với một cuộc đời rất biến động và cực kỳ kỳ lạ. Và ngay từ lúc chào đời thì bà đã bị sinh xíu tháng, khiến sức khỏe rất yếu ớt. Đến năm 12 tuổi, một cơn bão quác cuốn qua ngôi làng đã khiến bà Vanga bị mất thị giác do đất cát rơi vào mắt quá nhiều. Và cũng kể từ sau khi bị mù thì bà Vanga bắt đầu bộc lộ khả năng tiên tri của mình. Bà Vanga tuyên bố có thể nhìn thấy và nói chuyện với người chết, khiến nhiều người tin tưởng và nhờ bà tìm người thân hộ. Ngoài ra thì bà Vanga còn có khả năng chữa bệnh bằng thảo dược. Một lần thì có vài người lính tìm tới bà Vanga để hỏi chuyện, trong đó thì có Dmitry Uterov, người làng Krestia, thị trấn Perik, Bulgaria. Khi ông Dmitry còn đang bối rối không dám vào nhà, thì bà Vanga đã mở cửa, gọi tên ông và nói rằng: "Tôi biết anh đến đây để làm gì. Anh đến để hỏi về kẻ đã giết chết anh trai mình. Có thể sau này tôi sẽ nói, nhưng anh phải hứa sẽ không làm hại họ. Điều đó là không cần thiết, bởi anh sẽ sống tới khi chứng kiến họ sẽ kết thúc thảm hại." Và những lời nói của bà Vanga khiến ông Dmitry kinh ngạc tới mức gần như không đứng vững. Ông này không hiểu tại sao bà Vanga biết tên mình, và càng không tin rằng bà đã nói biết hết những tâm tư trong lòng ông. Và về sau thì ông Dmitry lại đến gặp bà Vanga thêm một vài lần để xin lời khuyên. Cả hai đã nói chuyện riêng với nhau rất lâu trong căn phòng nhỏ của bà Vanga. Và đến ngày 20 tháng 4 năm 1942, bà Vanga kể với em gái rằng ông Dmitry đã gọi lời cầu hôn chính mình. Ngày 10 tháng 5 năm 1942 thì bà Vanga và ông Dmitry chính thức kết hôn. Tuy cuộc sống của gia đình ông Dmitry cũng vô cùng nghèo khó, nhưng bà Vanga chưa một lần kêu khổ, bị mẹ chồng và những người hàng xóm xung quanh chê trách vì sức khỏe yếu và không làm được công việc nông dân. Nhưng bà Vanga vẫn nhẫn nhục và dần dần chứng minh khả năng của mình. Một thời gian sau thì ông Dmitry quyết định nhập ngũ và đóng quân tại Hy Lạp. Ông lại hứa khi trở về sẽ xây cho vợ một ngôi nhà mới để bù đắp những bất hạnh mà bà đã từng chịu đựng. Và trước khi chồng ra đi thì bà Vanga chỉ dặn dò đúng một câu: "Hãy tránh xa nước anh nhé." Năm 1944 thì ông Dmitry trở về lành lặn, nhưng sức khỏe đã yếu đi rất nhiều. Ông thực hiện lời hứa năm xưa, xây cho vợ một ngôi nhà tử tế, nhưng việc đó cũng khiến ông chịu rất nhiều áp lực. Một người bạn khuyên Dmitry hãy uống mỗi ngày một cốc rượu Rakiga để giảm đau. Và ít lâu sau thì ông Dmitry bị nghiện rượu rất nặng, và tính tình cũng thay đổi và không thích giao tiếp với ai nữa. Và trước tình trạng rất tồi tệ của chồng thì bà Vanga đã nhiều lần khuyên nhủ và cầu xin, thậm chí nhờ sự giúp đỡ của bác sĩ nhưng không được. Ông Dmitry ngày càng xa lánh vợ, khiến tình cảm của hai vợ chồng ngày một xa cách. Ông Dmitry và bà Vanga vẫn trở về ngôi nhà của mình, nhưng chỉ lầm lũi như là hai chiếc bóng cô độc. Bà Vanga vẫn tiếp tục chữa bệnh cho người khác, nhưng lại không thể chữa khỏi căn bệnh thể chất cũng như là tinh thần của ông chồng mình. Sau này thì bà Vanga từng chia sẻ với em gái rằng dù chị biết anh Dmitry không thể qua khỏi, nhưng hàng đêm chị vẫn cầu nguyện để phép màu xảy ra đối với chồng chị. Sau này thì ông Dmitry đã phải nằm điều trị suốt 12 năm trời và cuối cùng được chẩn đoán mắc xơ gan nặng.
Một lần thì nữ y tá gọi bà Vanga để nói chuyện, nhưng bà này từ chối. Bà Vanga biết chồng mình sắp chết nên đã đề nghị cho ông về nhà để được dành những ngày tháng cuối cùng bên nhau. Và trong những ngày cuối cùng của cuộc đời ông Dmitry thì bà Vanga không rời chồng nửa bước. Ngày 1 tháng 4 năm 1962 thì ông Dmitry trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 42. Tuy nhiên thì điều kỳ lạ mà bà Vanga không hề rơi nước mắt một lần nào trước sự ra đi của người chồng. Và theo lời kể của người em gái thì bà Vanga đã ngủ thiếp tới tận lúc làm lễ mai táng. Và khi tỉnh dậy thì bà Vanga chỉ nói rằng chị vừa tiễn anh ấy tới nơi anh ấy cần phải đến. Và sau này vẫn trong ngôi nhà nhỏ mà người chồng xây dựng cho thì bà Vanga đã đón tiếp thêm rất nhiều vị khách đặc biệt, giúp họ giải đáp những câu hỏi về cả bản thân lẫn tương lai của thế giới. Bà trở thành nổi tiếng hơn và được biết đến là một trong những nhà tiên tri lừng danh nhất thế giới. Và người ta tin rằng cái chết của ông Dmitry đã được bà Vanga dự đoán từ trước. Tuy nhiên, vì liên quan tới tình cảm cá nhân thì ông Dmitry đã không nghe lời vợ và cuối cùng đã ra đi khi còn khá trẻ. Dùng mình trước những lời tiên tri đáng sợ của bà Vanga về năm 2020, từng là người dự đoán gần như chính xác những sự kiện thế giới như là vụ khủng bố 11 tháng 9, Brexit hay là những cuộc khủng hoảng kinh tế, thì nhà tiên tri mù Vanga tiếp tục khiến cả thế giới lo sợ với những lời dự đoán về tương lai 2020. Mặc dù nhà tiên tri mù Baba Vanga đã qua đời 23 năm trước, nhưng những dự đoán về thế giới nhiều năm sau đó của bà vẫn khiến người ta cảm thấy lo sợ và bàng hoàng. Bà Vanga sinh ra tại Bulgaria, từng được mệnh danh là Nostradamus của vùng Ban Căng vì những lời tiên tri chính xác tới dùng mình. Trước đó thì bà Vanga đã từng dự đoán gần như chính xác rất nhiều sự kiện lớn của thế giới, như là vụ chìm tàu ngầm Kursk của Nga, vụ khủng bố tháp đôi 11 tháng 9 tại Mỹ, Tổng thống Nga Putin đắc cử, khủng hoảng di cư ở châu Âu, Brexit ở nước Anh, hay là sự trỗi dậy của phiến quân Hồi giáo IS. Và trước khi qua đời ở tuổi 85 thì bà Vanga đã đưa ra hàng loạt những lời tiên tri về những năm sau của thế giới cho tới tận năm 5079, năm mà bà tin rằng vũ trụ sẽ kết thúc. Và trong năm 2020 sắp tới thì bà Vanga cũng đưa ra rất nhiều lời tiên tri đáng sợ, tiếp tục cho thấy một năm u ám của nhân loại. Và trong đó sừng sốt là những lời tiên đoán về sự nguy hiểm tính mạng của hai nhà lãnh đạo nổi tiếng thế giới, Tổng thống Nga Putin và Tổng thống Mỹ Donald Trump. Bà Vanga cho rằng ông Putin rất có thể sẽ đối mặt với sợi dây sinh tử của mình sau một vụ ám sát kinh hoàng tại Điện Kremlin. Còn về phần ông Donald Trump thì nhà tiên tri mù Vanga tin rằng Tổng thống Mỹ sẽ ngã bệnh với một căn bệnh vô cùng nguy hiểm và rất khó hiểu, có thể khiến ông bị điếc cả hai tai hoặc là bị u não. Một sự kiện khác cũng được bà Vanga dự đoán trong năm 2020 chính là sự tận diệt của châu Á, gây ra bởi rất nhiều thiên tai và thảm họa thiên nhiên. Trước đó thì bà Vanga nói rằng sẽ có một làn sóng lớn nhấn chìm nhiều bờ biển, khiến nhiều người chết chìm trong nước. Và người ta tin rằng bà Vanga đã dự đoán đúng trận động đất và sóng thần tại Ấn Độ Dương năm 2004, hay còn gọi là cơn địa chấn Sumatra Andaman, đã tàn phá các đất nước Indonesia, Sri Lanka, Ấn Độ và đặc biệt là Thái Lan, cướp đi sinh mạng của hơn 225.000 người. Và trong năm 2020 thì bà Vanga tin rằng những thảm họa tương tự sẽ tiếp tục diễn ra, sóng thần và động đất sẽ tiếp tục tấn công châu Á. Và năm 2020 thì một thiên thạch được dự đoán là sẽ rơi xuống Nga. Và dự đoán đáng sợ nhất liên quan tới lục địa châu Âu, bà Vanga tin rằng nơi đây sẽ đi đến tận diệt của sự tồn tại khi bị tấn công bởi bàn tay của những kẻ Hồi giáo cực đoan. Và những kẻ này có thể dùng vũ khí hóa học để tấn công lại người ở châu Âu. Và rất nhiều người trên thế giới tin vào lời tiên tri của bà Vanga, cho rằng chúng chính xác tới 85%.
Con số này được rút ra từ rất nhiều nghiên cứu của giáo sư Rory Ruranov, cựu giám đốc Viện Gợi ý Bulgari. Những lời dự đoán chính xác của bà Vanga trong quá khứ là minh chứng rõ nhất cho thấy rằng bà này có tầm nhìn xa hơn người bình thường. Mặc dù vậy, thì cũng có rất nhiều lời tiên tri của bà Vanga cho đến nay là không chính xác hoặc là chưa xảy ra.